nhiễu điều phù lấy giá gương. Người trong một nước phải thương nhau cùng. Con cò bay là bay la, bay từ cửa phủ, bay ra cánh đồng. Đố ai đếm được lá rừng, đố ai đếm được mấy tầng trời cao. Đố ai đếm đủ vì sao, đố ai đếm được công lao Bác Hồ. Bắc Cạn có suối Đãi Vàng, có hồ Ba Bể, có nàng Áo Xanh. Đồng Đăng có phố Kỳ Lừa, có nàng Tô Thị, có chùa Tam Thanh. Ai lên xứ Lạng cùng anh, bỏ công bác mẹ sinh thành ra em. Tay cầm bầu rượu nắm nem, mải vui quên hết lời em dặn dò. Ai ơi đứng lại mà trông, kìa núi Thành Lạng, kìa sông Tam Cờ. Ai về Phú Thọ cùng ta, vui ngày giỗ tổ tháng 3 mùng 10. Dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3. Phồn hoa thứ nhất Long Thành, phố răng mắc cười, đường quanh bàn cờ. Người về nhớ cảnh ngẩn ngơ, bút hoa xin chép nên thơ lưu truyền. Gió đưa cành trúc La Đà, tiếng chuông trấn vũ, canh gà thọ xương. Mịt mù khói tỏa ngàn sương, nhịp chầy yên thái, mặt gương Tây Hồ. Rủ nhau xem cảnh Kiếm Hồ, xem cầu Thê Húc, xem chùa Ngọc Sơn. Đài nghiên tháp bút chưa mòn, hỏi ai gây dựng nên non nước này. Ai về Hà Tĩnh thì về, mặc lụa chợ Hạ, uống chè Hương Sơn. Du con ngủ cho lành, để mẹ gánh nước, rửa bành ông voi. Muốn coi lên núi mà coi, coi bà triệu tướng cưỡi voi bành vàng. Đường vô xứ Nghệ quanh quanh, non xanh nước biếc như tranh họa đồ. Núi chuồi ai đắp mà cao, sông danh ai bới, ai đào mà sâu. Nong tầm ao cá nương dâu, đò xưa bến cũ nhớ câu hẹn hò. Hải vân bát ngát nghìn trùng, hòn hồng ở đấy là trong vịnh Hàn. Ai về Bình Định mà nghe, nói thơ Tràng Lía hát về Quảng Nam. Ai về đến huyện Đông Anh, ghé thăm phong cảnh Loa Thành Thục Vương. Quảng Nam nổi tiếng bòn bon, trà viên Bình Định vừa ngon vừa lành. Chín mùi da vẫn còn xanh, mùi thơm cơm nếp, vị thanh đường phèn. Ai về Quảng Ngãi quê ta, mía ngon đường ngọt trắng ngà dễ ăn. Mạch nha, đường phổi, đường phèn, kẹo hương thơm ngọt, ăn quen lại nghiền. Khánh Hòa là xứ trầm hương, non cao biển rộng, người thương đi về. Yến xào mang đậm tình quê, sông sâu đá tạc, lời thề nước non. Xoài nào ngon bằng xoài Cao Lãnh, vú sữa nào ngọt bằng vú sữa Cần Thơ. Bến Tre biển rộng sông dài, ao trong nuôi cá, bãi ngoài thả nghêu.
tôm càng xanh nước cua dâu, rừng vàng biển bạc còn đâu phải tìm. Bến Tre nước ngọt lắm dừa, ruộng vườn màu mỡ, biển thừa cá tôm, sầu riêng măng cụt cái mơn, nghêu sò cồn lợi, thuốc ngon mỏ cầy. Thấy dừa thì nhớ Bến Tre, thấy bông sen nhớ đồng quê Tháp Mười. Đồng Tháp Mười cò bay thẳng cánh, nước Tháp Mười lóng lánh cá tôm. Tháp Mười đẹp nhất hoa sen, Việt Nam đẹp nhất có tên Bác Hồ. Muốn ăn bông súng mầm kho thì vô Đồng Tháp ăn no đã thèm. Muốn ăn cơm tấm canh cần thì về Trinh Tiết chăn tầm với anh. Ngó vô Linh Đống mây mờ, nhớ ông Nguyên Soái dựng cờ đánh Tây. Nhà bè nước chảy chia hai, ai về Gia Định, Đồng Nai thì về. An bình đất mẹ Cù Lao, thơm hương hoa bưởi, ngọt ngào nhãn long. Khách về nhớ mãi trong lòng, Cù Lao nho nhỏ bên dòng Tiền Giang.